Xin thưa các bạn, Thanh Long Vlog xin trình bày tiếp tập 6 chương 6 Sấm Trạng Trình, Nguyễn Bỉnh Kim. Lời đầu tiên, Thanh Long Vlog xin chúc tất cả các bạn sức khỏe, hạnh phúc và gặp nhiều thành công trong cuộc sống. Tập 6 chương 6 bắt đầu. Chim bằng có cánh về đâu, chết tại trên đầu hai chữ quận công. Câu này xét về hai mặt danh tướng và sự việc, được xem hiển nhiên như chỉ là vào Nguyễn Hữu Chỉnh, bởi lẽ danh tước của Chỉnh chỉ bằng quận công. Cũng vì danh vọng đó, Chỉnh đã bị Tây Sơn xử tử hình. Câu chuyện như sau. Chỉnh xeo Tây Sơn là một thứ tướng quân mưu sĩ sẵn đó và có công đuổi Trịnh Bồng. Chỉnh được vua Lê Chiêu Thống phong tước bằng quận công. Chỉnh thông mưu với Nguyễn Duệ hiện trấn tại Nghệ An, tính mưu phản lại Tây Sơn, công việc không thành. Đối với Nguyễn Huệ, sai bọn Ngô Văn Sở đem quân ra Nghệ An, hợp cùng Võ Văn Nhậm lo việc bắt phạt đánh miền Bắc. Chỉnh sai tướng chống lại nhưng thua trận, rốt cuộc Chỉnh bị bắt. Nhậm bèn kể tội Chỉnh rồi xé xác ra nhiều mảnh. Đương thời thiên hạ truyền tụng câu chuyện như sau. Vốn Chỉnh là một nhân vật túc trí đa mưu, song mạng Chỉnh không sáng, số Chỉnh không đỏ, và cái số mạng đen tối đó được điềm triện ra với bài thơ tứ tiệc sâu mà Chỉnh đã làm lúc còn niên thiếu. Xác không vốn những cậy tay người, khôn khéo làm sao nữa cũng rơi. Kêu lắm lại càng tan xác lắm, chung quy cũng một tiếng mà thôi. Đồng thời lúc Tây Sơn ra bắt trị tội Chỉnh, kẻ mà bắt Bình Vương Nguyễn Huệ ngại nhất trong đời. Dân gian ấy có câu ca dao rằng ai đem con sáo sang sông, để cho con sáo sổ lòng bay cao. Bay cao thì mặt bay cao, lưới trời lồng lộng, thoát nào được đâu. Và bốn câu ca dao ấy còn truyền tụng mãi cho đến bây giờ. Bao giờ trúc mộc qua sông, mặt trời sẽ lại đỏ hồng non tây. Người ta cho rằng hai câu thơ trên chỉ vào biến cố lịch sử sau đây. Tôn Sĩ Nghị đem quân sang Bắc Hà với mưu định sang chiếm nước ta, và bắt Bình Vương đã đánh tan quân của hắn. Hiển như thế thì hai câu ấy có nghĩa là khi Tôn Sĩ Nghị lập cầu phao bằng trúc ngang qua sông Nhị, đó là lúc Tây Sơn lập nên chiến công vĩ đại, cho uy thế thêm lẫy lừng, vinh quang thêm rực rỡ, mặt trời lại đỏ hồng. Đồi cung một sớm đổi thay, chống cung sao cũng xa ngay chẳng còn. Đầu cha lộn xuống chân con, 14 năm tròn hết số thì thôi. Vì hai câu sau, người ta giải ý cụ trạng bằng cách chiết tự sau đây. Hiện Nguyễn Huệ là quan trung, chữ quan có chữ tiểu đứng trên đầu. Hiện Nguyễn Quang Toản là cảnh, cảnh thịnh, trong chữ cảnh có chữ tiểu đứng dưới chân.
như thế, đầu cha lộn xuống chân con. Vậy từ Quang Trung truyền ngôi cho Cảnh Thịnh, ngai vàng được ngự trong 14 năm, là hết số nhà Nguyễn Tây Sơn. Sự thật lịch sử đúng như vậy. Để lồi bạch quỷ Nam Xâm, làm cho trăm họ khổ trầm lưu ly. Ngai vàng nhập buổi khuynh nguy, gia đình một ở ba đi dần dần. Cho hay những gã công hầu, giàu sang biết gửi nơi đâu chốn này. 6 câu thơ trên được giải như thế này. Đoạn này cụ trạng tiên tri nước ta bị giai đoạn quân Pháp, tức là bạch quỷ, quỷ trắng xâm chiếm. Lúc ấy trăm họ vô cùng khốn khổ, còn vương quyền ngai vàng thì nghiêng ngã khuynh nguy. Trong số 4 thì vua nhà Nguyễn chỉ có một người được tạ vị an ổn, còn 3 người kia bị mất ngôi xa xứ lưu đày. Trong tình cảnh ấy của nước ta, nên sống phú quý của bọn công hầu không còn lấy gì để đảm bảo. Đối với lịch sử ta thấy 3 vị vua còn lưu đày được lời sấm của cụ trạng tiên tri là vua Hàm Nghi, Thành Thái và Duy Tân. Và có câu thơ rằng: phụ nghiêng chính thống hẳn hôi, tin dê lại phải mắc mồi đàn dê. Cứ theo lời nói của các cụ ta ngày xưa thì châu Âu gọi là dương nhân. Nếu hiểu như thế thì 2 câu này có nghĩa là nhà Nguyễn trung chính thống đấy. Nhưng vì tin ở bọn dương nhân, tức là dê, nên bị vướng bẫy mắc mồi. Để có ý niệm rõ ràng hơn rằng nhà Nguyễn, tức là nước ta, đã bị vướng bẫy mắc mồi ra sao, đây là lòng dòng lịch sử lược sử lại như sau. Khi Nguyễn Ánh nhờ Bá Đa Lộc tin dê cầu viện nước Pháp về, tình Nguyễn Ánh đã làm cho nước Pháp chú ý đến nước ta. Cửa ngõ Việt Nam đã hé mở, tư bản Pháp nhất định xông vào. Triều đình Huế không nhận thấy hiểm họa đó, đáng lẽ một mặt phải dùng chính sách đối ngoại giao mềm dẻo để về thỏa mãn một phần nào đòi hỏi thị trường của Pháp, vừa có ích cho nền kinh tế quốc gia. Một mặt phải kịp canh tân nước nhà, ngõ hầu tiến bộ đủ sức đương đầu với ngoại quốc. Triều đình Huế lại cứ bo với những chính sách cũ rích đối với một truyền thống chuyên chế đối ngoại thì cấm đạo và tuyệt giao với các nước Tây phương. Người Pháp trước còn dùng chính sách thương lượng, sau thấy không trọn và không kết quả gì và phải cạnh tranh với các nước khác, nên họ đã đem quân lực lượng sang đánh lấy Việt Nam mắc mồi. Dục lòng chinh chính u mê, thập trên tứ dưới nhất đề chữ tâm. Với 2 câu này, nếu hiểu theo cách chiết tự thì hiển nhiên chỉ có thể hiểu theo cách đó. Thì bản ý cụ trình là muốn nói đến vua Dục Đức, vì câu đầu có chữ dục, câu sau có chữ thập, tứ, nhất và chữ tâm, hợp thành chữ Đức, tức là vua Dục Đức vậy. Đến đây chúng ta có thể hỏi
tại sao cụ Trạng lại nói đến và chỉ đến vua Dục Đức trong tất cả các triều vua Nguyễn? Thì trong thời kỳ ấy, thời tin dân và mắc mồi đều bất lực như nhau, nên nhầm lẫn lối như nhau. Tuy rằng vị này có sáng hơn vị kia trong một mức tương đối nào đó. Về điểm này, soạn gia không đủ để trả lời, mặc dù chính bản thân cũng đặt câu hỏi kia, và dĩ nhiên đã nhận rằng câu hỏi ấy là đúng, nghĩa là đáng hỏi. Vậy soạn giả xin kính cẩn đặt vấn đề này về trong vòng của lễ huyền vi, và xin trân trọng để tùy mỗi người trong quá vị độc giả tự tìm lấy cách trả lời. Thanh Long Vlog xin kết thúc tập 6 chương 6 và tiếp tập 7 chương 7. Mong tất cả các bạn ủng hộ đăng ký. Thanh Long Vlog xin chân thành cảm ơn các bạn. Chúc sức khỏe và thành công. Xin cảm ơn.